Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trùng sinh trong kỳ thi tuyển sinh Tôi lao đại ra học ngoài như điên, bởi vì sau khi thi xong tiếng Anh, giám thị sẽ biến thành thây ma. ngày tận thế đã đến. Tôi phải trong vòng 2 giờ tích trữ đủ nguồn đồ ăn, vào nơi an toàn, sống sót qua những ngày hỗn loạn và nguy hiểm nhất. Ngồi trong phòng thi, nhìn bài kiểm tra tiếng Anh vừa đưa xuống trước mặt và đồng hồ treo tường lúc 3 giờ chiều của đồng hồ trên tường. Toàn thân tôi đang run rẩy. Đặc biệt là nhìn thấy cái miệng to của giáo viên giám thị kia, tôi chắc chắn mình đã được tái sinh. Tại thời điểm nộp bài sau 2 giờ nữa, giáo viên giám sát sẽ đột nhiên co giật, sau đó mở miệng, lao đến cắn bạn nữ sinh. Bạn học tôi Triệu Nhã bị cắn một miếng, hú hét thảm hại. Kiếp trước tôi chạy trong hỗn loạn, trở thành người duy nhất sống khi chạy trốn khỏi biển xác chết. Bắt đầu một cuộc sống diệt vong kéo dài 3 năm, sau đó bị vô số thây ma bao vây nhảy lầu tự sát. Sống lại đến bây giờ, trong phòng thi của môn cuối cùng của kỳ thi đại học, tôi hít thở sâu, suy nghĩ nhanh chóng bình tĩnh lại. 3 năm sống sót cuối cùng đã tạo ra phẩm chất tâm lý tốt của tôi. Tôi lập tức lên kế hoạch chạy trốn. Thứ nhất, tôi phải nhanh chóng tích trữ một lượng đồ nhất định, ít nhất có thể để tôi tiêu thụ 7 ngày, bởi vì 7 ngày đầu tiên là hỗn loạn nhất, thời kỳ bùng phát zombie kinh khủng nhất, hầu như mọi người sống tiếp xúc sẽ bị cắn chết, sau đó biến thành zombie. Thứ hai, tôi phải tìm một ngôi nhà an toàn chống lại thây ma, tuyệt đối không thể chạy lung tung như kiếp trước. Kiếp trước may mắn, đời này không hẳn là may mắn. Hiện tại tôi chỉ cần xem xét 2 điểm này, cũng chỉ có thể cân nhắc 2 điểm này, bởi vì thời gian không đủ. Tương ứng với 2 điểm này, tôi đã chọn 2 nơi. Một là siêu thị bên cạnh nhà ăn, hai là ký túc xá của tôi. Siêu thị có thể mua hàng, tôi có thể nhanh chóng bố trí các biện pháp phòng vệ trong phòng tôi đang thi. Chỗ ở của tôi cách chỗ tôi đang ở chỉ cách đó 3 phút. Không nghĩ nữa, tôi đứng lên, che bụng chạy ra ngoài. Giáo viên, em bị đau bụng. 2 giáo viên giám thị sửng sốt, rất nhiều học sinh cũng nhìn, cau mày không vui. Tôi không để ý, cấm chạy ra ngoài. Em làm gì vậy? Cô giám thị đuổi theo. Có thể nghĩ tôi sẽ gian lận, tôi phải làm gì nếu bị cô ấy quấy rầy? Thời gian càng không đủ, tôi lao ra ngoài. Giáo viên giám thị vừa ngạc nhiên vừa tức giận. Mau đuổi theo. Phòng thi có chút hỗn loạn. Triệu Na ngồi đầu, bình tĩnh nói, cậu ấy là người cuối cùng trong lớp chúng em, đừng để ý tới cậu ấy, đây là bệnh thần kinh. Tôi chạy xuống cầu thang rồi, nhảy xuống, miệng gọi giáo viên, em buồn vệ sinh, em đi vệ sinh chút, đợi em chút. Giám thị muốn nhìn chằm chằm tôi đi vệ sinh, nhưng chân và chân cô ấy không đuổi kịp tôi. Tôi nhanh chóng chạy vào nhà vệ sinh tầng 1, đóng cửa ngăn, giả vờ như mình ở bên trong, sau đó trèo ra ngoài cửa sổ, chờ giáo viên vào. Tôi đã từ phía sau nhà vệ sinh đi vòng đến nhà ăn. Bởi vì là thi đại học, nơi nào cũng im lặng, trên đường không có một bóng ma nào. Tôi chạy đến siêu thị và gọi ông chủ giúp tôi báo 2 thùng nước khoáng. Ông chủ đang chơi máy tính. Tôi đột nhiên chạy vào. Không phải thi tuyển sinh đại học sao? Tôi không biết nói sao. Không thi nữa, mua ít đồ mời cả lớp ăn. Nói xong rồi, tôi vừa nói vừa lấy đồ ăn. Vì siêu thị không lớn, vật tư vẫn không quá phong phú, tôi chủ yếu lấy thịt khô, bánh quy khô bò, đồ ăn nhẹ như sô-cô-la chân gà. Ông chủ báo giúp tôi 2 hộp nước khoáng. Cậu giỏi thật đấy. Thi đại học cũng không thi nữa, về nhà bị cha mẹ người đánh chết. Không sao đâu, nhà tôi có tiền. Thực ra nhà tôi rất nghèo, tôi được bà ngoại nuôi lớn. Mấy năm trước bà nội cũng qua đời. Tôi dùng tiền tiết kiệm rất lâu, mua tất cả những gì có thể mua. Ông chủ đặc biệt tìm một cái hộp lớn để tôi đóng gói đầy đủ. Tôi ước tính có 50 lon bánh quy thịt khô, 30 gói bánh quy, phần còn lại là đồ ăn nhẹ, tổng cộng cũng có hơn 100 phần. Tôi bảo ông chủ lấy thêm một vài thùng nữa. Tôi tiếp tục mua. Tôi bắt đầu đóng gói đồ dùng hàng ngày, bao gồm rượu, dây thừng hay gì đó. Tôi còn mua một con dao dưa hấu dài nửa mét. Ông chủ lại hỏi, những thứ này cũng là cho bạn học của bạn. Chúng tôi chuẩn bị đi cắm trại sau kỳ thi tuyển sinh đại học. Mang theo những thứ này. Tôi giải thích. Ông chủ lúc này mới biết có muốn tôi giúp bạn chuyển không. Tôi không thể để ông chủ chuyển giúp tôi, điều đó sẽ làm lộ vị trí ký túc xá. Tôi nói không, tôi chạy thêm vài chuyến là được rồi, bạn phải xem cửa hàng. Ông chủ không ép buộc. Tôi đã đưa tiền, nâng thang phết ăn lên, chạy về phía ký túc xá không xa. Và phòng của tôi ở tầng 2, thuận tiện cho tôi vận chuyển đến ký túc xá. Di quản lý xã hội nghi ngờ nhìn tôi là nhân viên siêu thị. Có bạn học nhờ tôi giúp vận chuyển đồ đến ký túc xá của họ. Nói là vậy, tôi hơi cúi đầu, không để di quản lý nhìn thẳng vào mắt tôi. Di quản lý không nhớ tôi, để tôi tự làm. Bà ấy đang bận trải điện thoại. Tôi đổ mồ hôi lên tầng 2, đặt đồ vào, lập tức quay lại siêu thị. Như vậy đi qua lại 3 lần. Cuối cùng tôi đã chuyển tất cả vật tư vào. Xem thời gian, phải mất hơn 1 giờ. Còn chưa đầy 40 phút nữa là kỳ thi kết thúc. Kết thúc kỳ thi, giáo viên giám thị biến thành thây ma. Ngày tận thế đã đến. Tôi sống lại trở về. Tôi đã dự trữ trước rất nhiều vật tư và tìm thấy một nơi an toàn để trốn. Chuẩn bị vượt qua 7 ngày đầu tiên nguy hiểm nhất. Tôi vội chạy vào nhà vệ sinh, đổ đầy tất cả các xô nước,
Vừa xong việc này, thời gian được cố định vào 4:59 chiều. Còn 1 phút nữa là kỳ thi kết thúc. Lúc này hai người bạn cùng phòng của tôi cũng trở về. Họ kéo tôi ra ban công. Đám đông dưới tầng vẫn chưa có gì xảy ra. Đột nhiên mọi người hét lên, trên đất có một bãi máu. Cách đó không xa còn có một người toàn là máu. Nhưng trong nháy mắt, người nọ đột nhiên đỡ đầu chậm rãi đứng lên. Chuyện gì thế này? Tôi đang định nói. Cửa ký túc xá lại đột nhiên truyền đến tiếng gõ cửa dồn dập. Mỗi âm thanh đều giống như gõ vào trái tim tôi. Giúp tôi với, Tiểu Ca nắm chặt tay tôi. Thân thể hơi run rẩy. Làm sao đây? Muốn mở cửa không? Cô ấy hỏi. Tôi lắc đầu. Bảo họ đừng nói gì. Tôi đi đến cửa, nhìn ra ngoài mắt mèo. Đứng ngoài cửa là một bạn học trên lầu. Bình thường thỉnh thoảng chạm vào nhau sẽ nói xin chào. Giờ phút này hắn vẻ mặt sợ hãi đứng ở ngoài cửa, nhìn bối rối. Tôi thấy rõ, có một miếng da lớn ở cổ cô ấy biến mất rồi. Cứu tôi với, anh ta hét lên. Dường như coi chúng ta là cứu cánh cuối cùng của cô ấy. Nhưng tôi biết, một khi mở cửa, hậu quả không thể tưởng tượng được. Trong vài giây cô ấy nói chuyện, vết thương ở cổ đã nhanh chóng thối rữa. Thái dương nhẹ nhàng ôm lấy, nhãn cầu cũng bắt đầu chảy máu. Mở cửa ra. Tiếng động ngoài cửa đột nhiên trở nên chói tai. Động tác gõ cửa của cô ta cũng biến thành đập cửa. Tôi sợ đến nỗi lùi lại vài bước. Khôn Khôn và Ca nhanh chóng giúp tôi. Cửa ký túc xá mới làm, chất lượng không tệ. Nói chung, miễn là không ai mở cửa, chúng ta an toàn. Nhưng tiếng hét bên ngoài thật đáng sợ. Ngay cả khi cách cửa, cũng làm tôi cảm thấy sợ hãi. Ba chúng tôi vỗ vai nhau. Vài phút sau, tiếng động bên ngoài cửa ngừng. Nhưng vài giây sau, tiếng gõ cửa lại vang lên ở cửa ký túc xá bên cạnh. Trong vài phút ngắn ngủi này, chúng tôi giống như đi qua cổng địa ngục. Tôi đi vòng quanh những thứ ngẫu nhiên đặt trên mặt đất, ngồi trên giường. Xác sống nhìn thấy trên tivi và tận mắt chứng kiến bạn học kinh hoàng khi trở thành thây ma, hoàn toàn khác trước. Nỗi sợ hãi mà người sau mang lại cho tôi đánh vào trái tim. Trong lúc nhất thời trong ký túc xá không ai dám mở miệng nói chuyện. Tôi hít vài hơi và mở mắt ra. Tôi thấy Khôn giơ ngón tay lên chỉ hướng cửa. Tôi lắng nghe cẩn thận. Dường như có tiếng bước chân ở cầu thang. Tiếng bước chân càng ngày càng lớn. Vẫn còn nói chuyện. Chúng ta chỉ cướp được mấy thứ này thôi. Có thể hơi ít không? Không có cách nào. Lấy từng này cũng không dễ dàng rồi. Nghe nói những siêu thị đi muộn đều trống rỗng, không mua được gì cả. Vậy thì chúng ta may mắn rồi. Ngoài cửa, cô gái trên lầu hình như cũng nghe thấy tiếng động, chạy về phía cầu thang. Chúng tôi nhìn nhau, vài giây sau lại nghe thấy mấy tiếng bước chân của hắn, giống như đang khó khăn lết chân đi về phía cầu thang. Ba chúng tôi mắt to mắt nhỏ, ngay cả hơi thở cũng không dám thả lỏng. Giây tiếp theo, một tiếng thét vang lên vì sợ hãi. Với tiếng rít của một con thú, tiếng bước chân bắt đầu lộn xộn. Có người chạy lên lầu, có người chạy xuống dưới, có người dường như bị đè xuống đất, kêu cứu. Nhưng chẳng mấy chốc chỉ còn lại tiếng khà khà. Cổ họng hình như bị cắn đứt rồi, giọng nói và tiếng nhai liên tục vang lên. Tôi quay lại nhìn Tiểu Khải một cái, cậu ấy sợ đến nỗi mặt trắng bệch, môi dưới đang run rẩy. Tôi sờ một nắm mồ hôi lạnh trên đầu. Tôi biết tôi đang ở trong tình trạng tương tự như anh ấy. Không biết ngồi như vậy bao lâu rồi. Tiếng động ngoài cửa dần dần bình tĩnh lại. Tôi chống chân lên và nhìn lén vào mắt mèo. Cầu thang và hành lang không còn người, chỉ có máu bắn tung tóe trên mặt đất và trên tường, kể những gì vừa xảy ra. Tôi quay người và lắc đầu, báo hiệu Ca và Khôn bên ngoài không còn ai nữa. Thời gian trôi qua từng giây. Trời đã muộn rồi, trên đường trường không còn bóng người nữa. Thỉnh thoảng đi ngang qua mấy cái bóng lắc lư. Một bóng người không hoàn chỉnh. Ba người chúng tôi ngồi ở giữa ký túc xá, nấu 3 gói mì gói. Không có ai nói chuyện. Sự im lặng chết chóc khiến tôi có chút bối rối. Chính thức gửi thông báo rồi. Khôn đặt hộp mì trên tay xuống, cầm điện thoại lên nhìn kỹ một lát, rồi nói: hiện nay chính quyền đã thiết lập khu vực an toàn. Điều quan trọng nhất bây giờ là sống sót, chờ cứu hộ hoặc đi đến khu vực an toàn. Những thứ này của chúng tôi, nhiều nhất là đủ để chúng ta trốn trong ký túc xá khoảng 2 tuần. Chờ cứu hộ có thể không thích hợp lắm. Tìm kiếm vùng an toàn cũng quá nguy hiểm. Không dừng lại, tiếp tục nói cũng không biết những người khác thế nào. Kỳ thi tuyển sinh, giáo viên giám thị lại biến thành thây ma. Tận thế đã đến. Tôi sống lại trở về. Vật tư đã được tích trữ đủ. Cùng bạn cùng phòng ở trong phòng ngủ chờ cứu hộ đến. 1 tuần trôi qua trong nháy mắt. Thực phẩm và nước đã tiêu thụ khoảng 1/2. May mắn ký túc xá có nhà vệ sinh riêng biệt. Nếu không đi vệ sinh sẽ là một vấn đề lớn. Mạng lưới bắt đầu xấu, không suôn sẻ như trước. Thậm chí còn ngắt kết nối mạng. Mỗi ngày đều có tiếng la hét từ mọi hướng. Các học sinh khác nhau bị ăn mòn ở mọi ngóc ngách. Chúng tôi dán báo lên cửa sổ. Như thế này, có thể cô lập hoàn cảnh bên ngoài khỏi chúng ta. 6 giờ sáng trong tuần mới. Khu trường học yên tĩnh từ lâu. Đột nhiên xuất hiện một tin nhắn. Có ai có thức ăn cứu tôi không? Tôi đang đói. Đây là người đầu tiên gửi tin nhắn trong mấy ngày qua. Khôn Khôn có chút kích động. Tôi đã xem tin nhắn này qua lại rất nhiều lần. Còn có người sống,
Còn có người sống, hắn đang cầu cứu, chúng ta có thể giúp anh ta không? Ca giữ Khôn lại. Xem trước rồi nói sau, tôi cũng gật đầu đồng ý với ca. Khôn Khôn lúc này mới bình tĩnh lại, ngồi lại ghế và cùng chúng tôi xem câu trả lời của nhóm. Chết tiệt, còn có người sống. Tôi cũng không có thức ăn, 2 ngày này uống nước để thỏa mãn cơn đói. Trường học bây giờ thế nào? Hôm trước tôi xem tin tức, trường chúng tôi là khu vực thảm họa nghiêm trọng. Tôi chỉ biết có rất nhiều thầy ma, ngày nào cũng thấy. Tôi ngay cả phát ra tiếng cũng không dám. Nói đi. Nhà ăn và siêu thị hẳn là còn có thức ăn. Có ai hợp tác với tôi không? Tôi không muốn chết đói. Đếm tôi vào nữa. Bên dưới có mấy người xung phong. Những người trong nhóm đi đến nhà ăn như thế nào? Thảo luận sôi nổi. Ngay cả một vài giáo viên trẻ cũng tham gia. Nhưng ngay lúc này, một người trên tầng 2 khoản tên của anh ba cơ sổ nói một câu. Ai dám tới chúng ta sẽ chém chết người đó. Sau đó gửi một bức ảnh. Trong ảnh là một cái dao làm bếp dính máu và 2 xác chết không thể chết nữa. Trở lại im lặng trong nhóm, chỉ có 2 bức ảnh đẫm máu trên màn hình. Đột nhiên một tiếng, lớp trưởng gửi một tin nhắn trong lớp có ai không? Tôi còn chút thức ăn. Bạn học cần không? Ký túc xá của chúng tôi cũng có, nhưng không nhiều. Chỉ có bánh quy mới có thể cho mọi người một chút. Ca nhìn vào màn hình và hỏi chúng tôi còn bao nhiêu nữa. Tôi lục tung hộp mì gói trống rỗng và những thứ khác trên mặt đất, lắc đầu với cậu ta. Ngoài ra còn có 3 gói mì gói, 2 gói bánh quy, 1 gói bánh mì. Tiểu Ca và Khôn Khôn mím chặt miệng, không biết đang nghĩ gì. Nhóm vẫn đang tiếp tục phát biểu. Không biết có phải mấy ngày nay mọi người đã cố gắng rất nhiều không? Vài phút không xem, đã có thêm hàng trăm tin nhắn rồi. Dưới cùng là lớp trưởng khích lệ mọi người, kêu gọi mọi người đoàn kết, hỏi xem có ai cùng đi siêu thị tìm đồ dùng không. Tôi đưa tin nhắn cho Ca xem, thành thật mà nói. Tôi muốn đi. Mặc dù nguy hiểm, nhưng thức ăn trong ký túc xá không còn nhiều. Làm cạn kiệt những thực phẩm này, kết cục của chúng ta cũng là chết đói. Đi đi, Khôn Khôn cũng đứng bên cạnh gật đầu. Đội trưởng đang đếm số người. 3 chúng tôi cũng đã đăng ký. Ngoại trừ những bạn học đột biến và chết chóc mấy ngày nay, còn 21 người trong lớp, tổng cộng 11 người đăng ký. 6 chàng trai, 5 cô gái, ký túc xá nữ và ký túc xá nam là tầng trên và tầng dưới. Mấy người chúng tôi lập một nhóm nhỏ, đã hẹn gặp nhau sau sảnh hoa ở tầng dưới. Mấy ngày không ra ngoài hoạt động, mọi người đều có chút yếu đuối, ăn mấy gói mì gói và thức ăn cuối cùng trong ký túc xá, bổ sung sức mạnh. Mới bắt đầu chuẩn bị ra ngoài, tháo thùng các tông rỗng chứa thức ăn ra, dùng băng dính ở cổ, có một lớp dày trên cánh tay và cơ thể. Là một bộ giáp đơn giản, con dao dưa hấu mua trước đây cũng có ích. Đập vỡ gương nhà vệ sinh, mảnh vỡ buộc vào cán chổi là hoàn thành một thanh đao rồi. Lại thao mấy cái ghế đầu và ghế xoay, buộc lại là một phiên bản đơn giản của gậy bóng chày. Như thế này, cả 3 chúng ta đều có vũ khí riêng. Sau khi làm đủ mọi công việc chuẩn bị, 3 chúng tôi mở một khe cửa. Sau khi xác nhận bên ngoài không có thây ma, vừa cho chân ra ngoài. Hành lang là một mớ hỗn độn, đầy những vết máu phun ra và phơi khô trên mặt đất. Các chi còn sót lại có thể vứt ở khắp mọi nơi. 1 tháng sau khi thây ma bùng phát, khi thức ăn bắt đầu cạn kiệt, lớp trưởng gửi lời mời chạy trốn khỏi trường. 3 chúng tôi quyết định tham gia. 2 cô gái còn lại trong lớp cũng từ trên lầu ra đầu. Hãy đến và gặp chúng tôi. Hành lang rất yên tĩnh, không ai dám nói chuyện. Ca ra hiệu cho chúng tôi đi theo xuống lầu. Khung cảnh cầu thang còn giống địa ngục hơn cả hành lang. Trên tay vịn dính một lớp ủng dày và nhờn. Chúng tôi nín thở, bầu không khí cũng không dám thở một chút. Đi ra khỏi cửa ký túc xá, đội trưởng họ đã ngồi xổm trên cỏ bên cạnh ký túc xá. Bên bụi đang đợi chúng tôi. Sau khi gặp nhau, đội trưởng hạ giọng nói, vừa nhận được thông báo, đám thây ma đang đến gần từ Bắc xuống Nam, sắp đi qua vị trí của chúng tôi. Chính quyền đã thiết lập vùng an toàn, chúng ta phải chuẩn bị đi ngay. Tôi và Khôn và những người khác nhìn nhau, gật đầu đồng ý. Theo thông tin chính thức cung cấp, chưa đầy 10 ngày kể từ khi đội cứu hộ đến cứu chúng tôi. Thời gian gấp, chúng ta phải hành động ngay. Ngay khi tôi chuẩn bị hỏi lịch trình cụ thể, một chiếc xe buýt của trường từ từ đến, dừng lại bên đường. Trên xe xuống là học trưởng của trường chúng tôi và bạn cùng lớp anh Kiệt. Anh ấy ra hiệu cho tất cả chúng tôi lên xe. Vì vậy, chúng tôi tuyệt vời, trên đường đến vùng an toàn. Xe buýt dũng cảm tiến về phía trước, nhưng theo tuyến đường chính thức đưa ra, đi đường cao tốc mất 14 tiếng. Tuy nhiên, trong những ngày đầu của dịch bệnh zombie, cao tốc có thể đã bị tắc nghẽn hoặc bị chặn. Vì vậy, chúng tôi quyết định chuyển sang đường quốc lộ. Nhưng vì chỉ có học sinh lớp trên mới biết lái xe và tốc độ bị giới hạn, dự kiến sẽ mất 3 ngày để đến đích. Khi rời khỏi thành phố, chúng tôi cố gắng tiếp nhiên liệu ở một trạm xăng xa xôi, nhưng lại gặp phải đám thây ma, chỉ có thể bất đắc dĩ rời đi. May mắn là ngay sau khi lái xe trên đường quốc lộ, chúng tôi tìm thấy một trạm xăng khác. Lần này chỉ có một thây ma mặc quần áo nhân viên đi lang thang. Học trưởng nhanh chóng giải quyết hắn và mang về đủ xăng. Chúng ta lại lên đường, trong lòng thầm cầu nguyện lần này chạy trốn có thể thuận lợi. Sau 13 tiếng lái xe trên đường, ngoài việc thỉnh thoảng gặp xác sống lẻ tẻ trong thị trấn,
Phần còn lại của con đường có vẻ bình tĩnh lạ thường, như thể đang ở trong một chuyến đi chơi. Đêm xuống, chúng tôi quyết định tìm một nơi an toàn để đỗ xe. Mọi người không xuống xe, mà là chia sẻ thức ăn mang đến trong xe. Cứ như vậy qua đêm đầu tiên bên ngoài. Ngày hôm sau, chúng tôi đi qua một thị trấn. Chiếc xe không may bị tàu điện ngầm trên mặt đất đâm thủng lốp xe. Trong xe lập tức rơi vào hoảng loạn. Có người nói không thể ở lại trong xe. Cứ như vậy chúng ta sẽ bị kẹt chết. Đội trưởng nhanh chóng tỉnh lại, mở cửa xe, chỉ huy mọi người. Phía trước khoảng 100 mét có một nhà kho. Chúng ta vào trong trốn đi. Mọi người vội vàng xuống xe, chạy theo hướng dẫn của lớp trưởng. Tuy nhiên, những thây ma đến từ mọi hướng. Tình hình rất nguy cấp. Trong khoảnh khắc tôi sắp bị thây ma tấn công, bên cạnh duỗi ra một cái chân, một cước đá thây ma ra. Ca đã cứu mạng tôi cảm kích nhìn cậu một cái, tiếp tục chạy theo đội quân lớn. Nhưng khi chúng tôi sắp xông vào cửa hàng, nhưng lại phát hiện bên trong lại chạy ra 2 con thây ma. 2 người dẫn đầu bị dọa đứng yên tại chỗ. Tôi chửi thề và lao về phía trước, dùng vũ khí tự chế đâm mạnh vào đầu thây ma, lại đập vào đầu của thây ma thứ 2. Sau đó tôi giục mọi người nhanh chóng vào cửa hàng. Đội trưởng phụ trách phía sau, mấy lần suýt bị thây ma bắt được vạt áo, nhưng anh ấy đã trúng ra. Tôi nhìn cảnh này, trái tim nghẹn đến cổ họng. Thật không dễ dàng, chờ người cuối cùng chạy vào. Tôi nắm cửa, sẵn sàng đóng cửa ngay sau khi tiền bối vào. Tôi đưa tay ra với anh ấy, muốn kéo anh ấy vào. Anh ấy đảo ngược hất tôi ra, nhẹ nhàng kéo cửa xuống. Tôi đưa tay ra với anh ấy, muốn kéo anh ấy vào. Anh ấy đẩy tôi ngược lại. Học trưởng, anh đang làm gì vậy? Anh ấy cười, quay lưng về phía sau, đưa tay trái lên cho tôi. Rõ ràng là một vết răng sâu, máu đỏ đen. Anh ấy bị cắn rồi. Thực tế không cho chúng ta cơ hội để phản ứng. Mất mát quá lớn, vĩnh viễn biến mất trong đám thây ma. Chúng ta không còn phương tiện di chuyển, không còn thức ăn, bởi vì học trưởng đã chết. Mọi người đều buồn tẻ. Chúng tôi không có manh mối 2 ngày ở thị trấn này, cho đến tối hôm sau. Không biết chuyện gì đã xảy ra, xác chết trong thị trấn này đột nhiên tụ tập lại với nhau, bắt đầu di cư về phía nam. Chúng tôi nhân cơ hội lấy về một số đồ dùng trong xe, may mà về kịp. Chúng tôi vừa đóng cửa lại, từ xa lại có một đám xác sống nhỏ. Ngày thứ 3, có một chiếc xe chạy qua đây. Đây có thể là lợi ích lớn nhất trên đường đi của chúng tôi. Xem ra hướng này đúng rồi. Chiếc xe này cũng xui xẻo như chúng ta, cũng bị thủng lốp. Toàn bộ chiếc xe dừng lại. Những người trong xe chạy xuống, nhưng họ may mắn hơn chúng ta. Xác sống trong thị trấn này chỉ còn lại vài con. Lúc đầu chúng tôi muốn chào họ, muốn mở cửa để họ vào và hợp tác với họ. Nhưng khi họ rút súng ra, chúng tôi đã lùi bước. Những người đó trông rất ngầu, mang theo vũ khí. Họ có vẻ rất giỏi trong việc giết xác sống. 2 con liền nổ tung. Họ rất nhanh nhẹn, tìm kiếm một vòng quanh thị trấn, tìm thấy xe của chúng tôi và lấy những thứ chúng tôi để lại trong xe. Chúng tôi lén nhìn qua cửa sổ. Vài người bắt đầu lo lắng, nhưng bị tôi ngăn cản. Bình tĩnh lại đi, chúng ta sắp đến vùng an toàn rồi, cho những thứ đó đi. Lời nói này giống như là mất đi tinh thần. Mọi người đều trầm xuống. Nhưng tôi không ngờ, chúng tôi không gây rắc rối trước, những người bên ngoài sẽ không bỏ qua cho chúng ta. Họ đã tìm ra chỗ trốn của chúng ta. Họ đi tới. Hắn gõ cửa sắt bên ngoài, sau đó dồn dập đập cửa khiến chúng tôi hoảng loạn, không ai lên tiếng. Tôi có gan hỏi chuyện gì? Người bên ngoài nói, không có ngôi nhà hoàn hảo nào khác ở đây. Bạn có thể cho tôi ngủ nhờ một đêm không? Tôi sợ họ muốn lấy hàng của chúng ta. Vì vậy, tôi cố gắng khéo léo nhất. Chúng tôi không thể chứa nhiều người như vậy ở đây. Hay là lên xe cả đêm đi. Bên ngoài không có phản hồi, lát nữa không còn động tĩnh nữa. Tôi thả lỏng. Mọi người nghỉ ngơi đi, chuẩn bị ngày mai đi ra ngoài tìm xem có thể thử lái đi không. Chúng ta không thể ngồi chờ chết được nữa. Tôi miễn cưỡng đáp lại sự an ủi của các bạn. Đi đến góc tường, dựa vào tường và ngủ thiếp đi. Trong lúc mơ màng, một tiếng động lớn đánh thức tôi dậy. Theo phản xạ, tôi nhìn vào nơi nó xảy ra. Không ngờ đám người đó lại quay lại, còn trực tiếp bạo lực cậy cửa từ bên ngoài. Họ bật đèn pin bước vào. Ánh sáng gờ làm tôi không mở mắt được. Chúng tôi không dám làm gì cả, quan sát hành động của họ. Người đàn ông dẫn đầu cầm đèn pin chiếu một vòng, dường như đang tìm kiếm ai đó. Hắn nhìn tôi một lúc, hỏi tôi anh là người dẫn đầu trong số các anh. Tôi không thể đoán ra anh ta muốn làm gì, nhưng vẫn gật đầu. Hắn lại hỏi tôi, vừa rồi là anh không cho chúng tôi vào. Tôi hơi sợ, nhưng câu trả lời bình tĩnh là, tôi muốn xem các anh làm gì. Hắn và tôi nhìn nhau một hồi, không ai trong chúng tôi rời khỏi tầm mắt. Bầu không khí dần căng thẳng. Ngay khi mọi người nghĩ giây tiếp theo sẽ xảy ra xung đột, người đàn ông này đột nhiên bật cười. Tôi là đội trưởng đội cứu hộ. Bài kiểm tra vừa rồi chỉ để xác định xem bạn có phải là phân tử phản động hay không. Câu nói này đến quá đột ngột, làm cho bộ não của tôi lắc cả.
Tôi đang nhìn thẳng vào tấm ảnh của anh ấy, giấy chứng minh thân phận của mình. Không biết tôi có đang mơ hay không? Viện nghiên cứu đã phát triển ra SEASAM. Chúng tôi đang đưa xác sống đến cùng một khu vực, tiến hành tiêu hủy tập trung, tìm kiếm những người sống sót và hộ tống đến khu vực an toàn. Nghe thấy vậy, tất cả chúng tôi đều vui mừng. Chuyện này cuối cùng cũng sắp kết thúc sao? Lời nói chưa rơi, một chiếc trực thăng bay qua đầu chúng tôi. 3 ngày liên tiếp, toàn bộ thành phố bị phun bột thuốc cường độ cao, từ đầu hành động càng chậm. Sau đó, một số zombie ngã xuống đất, không bao giờ dậy nữa, tận thế thực sự sắp kết thúc rồi.